thưa quý vị e ấp nghiêng mình bên sông nước mây trời vịnh lăng cô sở hữu vẻ đẹp được ví như là trốn bồng lai tiên cảnh cũng chính nhờ cảnh sắc tuyệt mỹ hiếm thấy lăng cô đã lọt vào top những vịnh biển đẹp nhất thế giới với phong cảnh thiên nhiên quyến rũ trải dài trên bờ cong đẹp nhất của đất nước lăng cô chứa đựng gần như tất cả những gì mà thiên nhiên có thể ban tặng màu xanh của núi rừng nhiệt đới những giải cát trắng mịn ánh nắng tràn đầy và biển xanh mát mẻ trong suốt như pha lê đây là vịnh biển thứ ba của Việt Nam sau Hạ Long và Nha Trang, có tên trong danh sách 30 vịnh biển đẹp nhất thế giới. Lăng Cô hấp dẫn rất nhiều nhà đầu tư du lịch lớn trong và ngoài nước, nhiều khu nghỉ dưỡng đã được xây dựng và nhiều dịch vụ du lịch khác đang dần phát triển hoặc được nâng cấp. Lăng Cô đang là điểm đến hấp dẫn của du khách gần xa. Nếu có dịp đến Huế, quý vị nhớ đến Lăng Cô và thả mình vào làn nước biển xanh trong nơi đây.